Ok, rồi thì clip ngày hôm nay chắc hẳn sẽ là một clip mà rất là nhiều anh em đang quan tâm tới dòng Yonex 368G đang trông chờ rất là lâu. Và mình cũng ấp ủ rất là lâu nhưng mãi đến bây giờ mình mới có thể làm được. Đó chính là bảo dưỡng mốc đầu tiên gần 10.000 km ha mọi người ha. Bảo dưỡng mốc đầu tiên để xem là với một chiếc xe đi hiện tại mình đi là đã gần 8.000 rồi, hơn 7.000 rồi, thì để xem là với cái ngưỡng bảo dưỡng cấp trung cơ bản khoảng tầm 6-7.000 này thì mình sẽ có những cái hạng mục nào cần làm, những cái gì cần lưu ý, cũng như là nó có dễ làm hay không, thì mình sẽ quay lại chi tiết cho mọi người xem, để những anh em nào có đam mê dòng những cái 368G này, cũng như là những anh em mà ở xa ở những cái tỉnh thành khác có thể tham khảo cái video của mình để đưa cho những gara, những cái workshop ở tại cái địa phương của mình để có thêm thông tin để bảo dưỡng cho chính chiếc Yonex của mình ở đó ha mọi người ha. Bây giờ thì anh em đi với mình nha. Và hôm nay thì mình có hẹn với các anh em bên Minh Long, Đinh Bộ Lĩnh ha mọi người ha, chi nhánh Minh Long, Bình Thạnh, để trưa nay ghé qua bảo dưỡng xem các hạng mục như thế nào, cũng như là cái chi phí nó có mắc không ha mọi người. Thì mình cũng không rõ, lần này thì mình chỉ có bảo dưỡng thôi, và theo như thông tin mà những anh em đi trước từ thời V1 thì cấp này thật ra là làm cũng không có quá nhiều. Chỉ thứ nhất là vệ sinh nồi nè, kiểm tra chén cổ, kiểm tra bạc đạn mâm, kiểm tra bạc đạn gấp, kiểm tra căm này kia ha anh em ha. Thì đó là thông tin mà mình gọi là mấy anh em chia sẻ thôi. Còn về chính thức của Yonex Việt Nam thì cái hạng mục đó nó cần làm những cái gì thì mình không biết ha mọi người. Đó thì bây giờ để xem thực tế tụi mình sẽ cần làm cái gì và chi phí sẽ bao nhiêu ha. Đây, tới rồi nha anh em nha, Minh Long nha. Minh Long 7274 Đinh Bộ Lĩnh nha anh em. Anh em nhớ mở cái ống hơi láp ra nha, không nhớ gắn lại, nhớ gắn lại rồi mới nhấc cái nắp lọc gió lên để mình có thể mở được mấy con ốc của cái nắp nồi nha anh em. Khi mà mình mở nắp nồi ra, mọi người nhớ lưu ý cái phần này nha. Đó, cái phần ron cái nồi nó sẽ dính vô cái máy nha. Đó thì như vừa rồi là sau hơn 7.000 cây di chuyển thì cái nắp nồi nó vẫn không có quá dơ, chỉ có một tí xíu bụi thôi. Nó chỉ dơ nhiều ở cái phần mút cao su của cái mút lọc nồi nha anh em ha. Ở đây mình xài ốc tiếp 19 nha anh em, ốc tiếp 19 nha. Để mở cái phần này gọi là gì tên quên, cái chuông, bố chuông. Bộ chỉ có một khoảng ít thôi ha mọi người, không có quá nhiều nha. Còn đây là anh em xem, anh em nào rành chuyên gia về CTA tự quánh giá giùm mình nha anh em nha. Này cho anh em xem cái độ mòn của nó nha. Gần như là không thấy mòn nha đây.
Đây là phần lọc gió nha anh em. Thì vẫn còn xài được, chú mở ra vệ sinh xịt cho sạch lại thôi, chưa tới mức cần phải thay ha anh em ha. Mặc dù mình có mua cái sơ cua ở nhà rồi, nếu biết hôm nay cần phải thay lọc gió là mình cũng mang theo rồi ha anh em. Bôi một lớp mỡ bò nhẹ nhẹ nha anh em. Nó có cái mũi tên đúng không? Kéo tới vậy thì phải mũi tên. Đây nó có cái mũi tên nha, chiều này chiều tới nha anh em nha. Đây có cái mũi tên nè. Đó, gắn ngược là thua nha. Làm về. Cái nồng nặng lắm. Giờ đây đây tôi cái trường thấy luôn. Trường này kỹ hơn. Mình kéo được mà nha, kéo từ cái vô con nó vô mà. Rồi, tôi thả đi. Rồi, thả đi. Không màu. Không màu chứ. Rồi, nó đi vô. Cái sao đó như vậy. Cái lúc láp vô là giống vậy nha anh em. Đó. Sao thì có Để móc dây điện nha. Đằng sau còn cái nữa là cái chỗ nào ta? À là đây, ở đây là còn cái là chỗ này là móc cái ống. Nó kẹp lại giữa dây điện này nha anh em nha. Đó. Dưới này cũng như vậy thôi. Tổng cộng cho cái nắp nồi trong này là 12 con ốc nha anh em nha. 12 con. Chưa tính tới là cái nắp nhựa ở ngoài nha. Nè mình có vệ sinh cho sạch không anh? Đây anh em, đây là cái nồi của Honda nè. Đó. Nồi gan nè. Còn của Gontest thì đây. Đó, thêm cái này thì của mình xong mình sẽ thêm cái nắp nhựa ở ngoài nữa. Thì cái nắp nhựa đó có tác dụng là thứ nhất là bảo vệ cho cái nắp nồi này, cũng như là một phần là giảm ồn từ cái nồi nó vọng ra ha mọi người. Cho nên đó là lý do một phần sao mà cái xe này anh em tụi mình chạy nó rất là êm, có cảm giác giống như đi xe điện nha. Khi đi vô zin á gần như nó giống như xe điện vậy, nó rất là êm luôn ha mọi người ha, không có nghe tiếng nồi nhiều đâu. Rồi. Tiếng mục quan trọng nha anh em, nhớ gắn cái ống này vô lại nha. Đây, không gắn lại là nước vô là hư xe nha. Hư bộ số, hư bộ láp, hư bộ số nha. Đó, từ đây nè, nó cận cận cho anh em coi nè. Đó, cái ống này nó từ ở dưới cái chỗ nhấc láp của mình lên nè. Đó anh em, đó, nó lên lọc gió này nha. Đó, đây là chỗ lọc gió nha. Rồi mình sẽ cố định mình bắt nó lại.
vô cái nồi rồi mình bắt cái lọc nồi lại nữa là xong. Tới test xe, kiểm tra này kia các thứ trước khi cái anh sẽ bàn giao lại cho mình. Rồi lắp cái nắp mút lọc nồi lại nha anh em nha. Công đoạn cuối cùng. Đó, miếng mút thì mặt trắng đưa ra ngoài nha anh em nha. Đó, nó có hai mặt này đó. Đó, ở đây nó sẽ có một cái rãnh, nó mình ốp cái nắp này vô cho nó đúng cái rãnh đúng khớp nha anh em nha, khỏi lấy hoay nha. Đây anh em, có một cái lưu ý nha. CV2 thì cái ốc to này là ốc của lọc gió nè, còn ốc nhỏ này là ốc ở bên trong của mấy cái này nha anh em nha. Nó lưu ý để mình sử dụng, mình bắt lại cho nó chính xác nha, chứ không thôi là mất công lắm á. Mở này này bên trong cái hộp này nó sẽ còn một cái co này nữa nha anh em. Đó, nhớ gắn cái này vô nha, rồi mới gắn cái nắp cái lọc gió lên nha. Đó, nhiều khi anh em nào mà muốn tự làm em yêu khoa học ở nhà thì nhớ lưu ý mấy này nha. Còn em yêu khoa học mà lỡ chạy con bên lông đặt phụ tùng nha. Cái lọc gió của mình ngoài bắt ốc từ ngoài vô, nó sẽ còn thêm 2 con từ trong ra nha anh em nha. Đó, nhớ lưu ý cái phần này nha. Gắn một con chính giữa này vô trước nha anh em nha. Hay rớt lắm nè. Đó, con này là hay rớt lắm này nha. Đó, con này chính giữa này vô trước, lấy lục giác giữ lại. Đó, lấy lục giác giữ lại, bắt vô đây này nha anh em. Bắt vô đây nè. Đó. Đó. Nhỏ lắm. Anh em nhớ nha, nó rất là nhỏ ở trong nè. Một con ốc lục giác nha anh em. Đó, mình cần phải đưa vô trước nha, chứ không đâu một lát nữa mình rất là khó khăn trong cái việc mình bận ốc vô luôn. Đó, nên lưu ý chỗ này nha mọi người. Đó, đây là cái quan trọng mà hãng kêu mình lưu ý nha anh em nha. Tiếng bồ đã không anh em ha. Akrapovic quá đã luôn. Test rồi. Ok anh em, đây anh Facebook Bố Hải Đăng nha anh em nha. Đó, anh em nào có cần nhu cầu mua trên test này kia thứ thì có thể liên hệ với ảnh, đại diện của Minh Long Mô Tô và John Test Việt Nam ha mọi người ha. Và hôm nay mình mới gọi là thật sự được tư vấn về xe nha anh em. Lúc mà mình lấy xe là mình nôn quá, mình qua mình cọc rồi mình lấy xe về thôi, cận Tết rồi nên không có được tư vấn kỹ lắm. Thì mua John Test 368G anh em mình sẽ được free công bảo dưỡng trong 3 năm luôn nha mọi người nha. Đó, trong thời gian bảo hành là mình sẽ được free công bảo dưỡng trong 3 năm luôn. Và ngày hôm nay mình vệ sinh nồi và các anh check hết này kia thứ, không tốn một đồng nào hết nha anh em nha. Đó, cứ thế mà mình chơi thôi.